Đủ mà giờ sao kéo 15 con nổi ta. Con trời ơi, con này còn bé hơn con của anh Phương nữa. Quá tội nghiệp với em ơi, tội phiêu đó không. Ủa con này thú ảo hay kiến vậy? Kiến hả? Má kinh gì mà tội nghiệp gì trời. Má mới vừa lên ngôi kinh là bị chết mẹ. Má tụi nó bự lắm trời ơi trời. Oversize nó vậy đó.